Nếu như các bạn muốn kiếm tiền với YouTube mà chưa biết bắt đầu từ đâu và muốn một cái hệ thống có thể giúp cho các bạn làm video tự động thì đây chính là cái nền tảng phù hợp cho cái nhu cầu đó của các bạn. Bây giờ thì mình sẽ demo cái cách làm video, cái cách xuất video như thế nào để cho các bạn xem, và nếu các bạn thích thì có thể là đăng ký tài khoản để sử dụng nha. Đây là cái nền tảng mà mình muốn giới thiệu cho các bạn. Rồi bây giờ thì trong cái nền tảng này thì các bạn có thể chọn nhiều các cái cách thức làm video. Ví dụ như các bạn muốn làm một cái kênh về top 5 thì nó đã chia sẵn cho chúng ta, hoặc là những cái kênh về giáo dục, cái kênh về thông tin, cái kênh về hướng dẫn thì nó đã có sẵn ở đây. Các bạn chọn cho mình một cái chủ đề, ví dụ như mình chọn top 5 và mình sẽ đánh cái nội dung mà các bạn muốn làm về đây. Và ví dụ như các bạn muốn tìm hiểu về làm xây dựng một kênh về động vật chẳng hạn, thì bây giờ mình sẽ đánh tên con vật vào đấy. Có nghĩa là các bạn sẽ đánh chủ đề vào đây và mình sẽ đánh là ví dụ như là mình đánh là về con chó nha. Trong cái nền tảng này thì các bạn có thể sử dụng rất nhiều ngôn ngữ khác nhau. Ví dụ các bạn muốn xây kênh tiếng Việt để cho người Việt xem, hoặc là các bạn thể nhắm đến cái đối tượng khách của mình là ở nước Pháp, ở nước Ý, hoặc là ở những cái ngôn ngữ khác. Thì ở đây thì nó đã liệt kê một số cái ngôn ngữ ở đây cho các bạn. Do vậy mà các bạn thể đánh ở nhiều thị trường khác nhau. Ví dụ như là mình đánh thị trường Việt Nam, mình đánh chữ con chó và mình ấn vào tạo reel. Thì trong vòng 10 giây thì chúng ta sẽ có được một cái video hoàn chỉnh, bao gồm video, âm thanh, nội dung và những cái chuyển cảnh liên quan. Rồi các bạn chờ xem nha, 10 giây. Rồi bây giờ thì chúng ta thấy là cái nội dung nó đã được hoàn thành. Và ví dụ ở đây quan trọng cho người nuôi chó không thể bỏ. Các bạn thấy là chúng ta đánh nội dung về con chó thì nó sẽ tìm những cái video liên quan đến con chó để nó bỏ vào đây. Rồi, và một video hoàn chỉnh như thế nào thì bây giờ chúng ta sẽ cùng xem thử nha. 5 mẹo quan trọng cho người nuôi chó không thể bỏ qua. 1. Đảm bảo cho chó vận động hàng ngày để giữ sức khỏe và tinh thần thoải mái. 2. Cung cấp chế độ ăn uống cân đối và phù hợp. Rồi, như các bạn thấy là nó sẽ có những cái nội dung có liên quan đến video và những cái nội dung không liên quan đến video, thì chúng ta có thể là biên tập lại một chút để cho nó phù hợp. Thì cái cách chỉnh sửa cái video này nó cũng rất là đơn giản các bạn nha. Rồi các bạn thấy là trong này thì nó có phần nội dung này, chính là cái nội dung mà nó đã xây dựng cho chúng ta. Đấy, thì ở cái nội dung này thì các bạn có thể thay đổi lại bằng cách là chúng ta có thể dùng ChatGPT để chúng ta làm nội dung, sau đó thì chúng ta sẽ copy và chúng ta dán vào đây nếu các bạn thấy cái nội dung này nó chưa phù hợp nha. Còn nội dung ổn rồi thì chúng ta sẽ tiến hành đến cái bước thứ hai là cái bước là xem lại cái video. Ví dụ như những cái nội dung này thì chúng ta muốn cái nội dung chủ đề về con chó thì chúng ta có thể thay đổi lại, thì các bạn có thể nhấp vào đây để chúng ta thay đổi nha. Và ở chỗ này thì chúng ta có thể thay đổi lại nội dung, ví dụ như là mình chỉ cần những cái nội dung liên quan đến con chó thôi, thì các bạn thấy là chúng ta sẽ lựa chọn lựa chọn những cái nội dung liên quan đến chó này. Đây, các bạn thể là nhấp vào nha. Đấy. Rồi. Đấy. Chúng ta có thể lần lượt ở đây thì nó là nội dung về dinh dưỡng, cho nên là nó sẽ dùng cái chữ là nutrition, nghĩa là dinh dưỡng, để nó lựa chọn cái video đưa vào. Đấy, thì các bạn có thể là chúng ta có thể là đánh thêm những cái từ khóa khác để chúng ta tìm cái nội dung cho nó phù hợp. Ví dụ như ở đây mình có thể là đánh thêm chữ dog vào này. Đấy, chẳng hạn. Để xem thử là có cái phần nào liên quan đến dog không. Ví dụ như cái hình ảnh con chó nó ăn này chẳng hạn, thì chúng ta có thể là đưa vào thì chúng ta thay thế cho cái nội dung cũ. Rồi các bạn thể kiểm tra lại để cho kiếm ra những cái nội dung nó phù hợp. Ở cái phần video và hình ảnh này thì chúng ta thấy là nó có hai cái kho miễn phí ở đây, video và hình ảnh ở đây. Ngoài ra nữa thì với cái phiên bản trả phí thì chúng ta có thể là post cả video chúng ta lên. Có nghĩa là các bạn sẽ tải cái video của mình lên. Nếu như các bạn đã tìm được cái nguồn, các bạn đã có được cái nguồn rồi thì chúng ta có thể là sử dụng cái nguồn của chúng ta bằng cách là chúng ta sẽ tải lên như thế này. Còn ở đây thì nó sẽ chọn miễn phí cho chúng ta những cái nội dung đã được có sẵn trong cái kho này. Ví dụ như là training dog chẳng hạn, các bạn có thể là đánh vào đây để chúng ta xem thử là có nội dung nào liên quan đến cái con chó nó được huấn luyện hay không. Ví dụ như ở đây chẳng hạn này, đấy, con chó nó giơ tay lên chẳng hạn. Đó, thì đây là cái cách mà chúng ta biên tập. Sau khi mà chúng ta đã biên tập lại cái nội dung hoàn chỉnh rồi thì chúng ta có thể là xuất nó xuống bằng cách là chúng ta nhấp tải về này. Và ở đây thì chúng ta sẽ tải cái video chất lượng cao tải xuống đây. Rồi, nó sẽ mất đâu đó khoảng tầm một vài phút để nó xử lý lại cái nội dung video của chúng ta, và nó sẽ thông báo cho chúng ta là video đang xử lý. Thì chúng ta có thể chờ ở đây để
sau khi video hoàn chỉnh chúng ta tải về, hoặc là chúng ta có thể mở một cái tab khác để chúng ta làm những cái công việc khác có liên quan, ví dụ như là tạo thumbnail, tạo chủ đề, tìm từ khóa vân vân, để chúng ta tranh thủ cái thời gian đó. Và sau khi tải xong rồi thì chúng ta tải về để chúng ta đăng lên kênh YouTube thôi. Như vậy thì cái cách làm video này nó rất là đơn giản, và chúng ta không cần phải tốn rất nhiều thời gian để chúng ta tìm chủ đề, tìm nội dung vân vân. Các bạn chỉ có thể là đánh một vài cái từ khóa có liên quan đến chủ đề mà các bạn cần thì nó sẽ tạo cho chúng ta. Và một cái mẹo nữa để giúp chúng ta có thể tạo cái nội dung nó xuyên suốt thì các bạn có thể sử dụng ChatGPT để yêu cầu nó xây dựng cái nội dung cho kênh YouTube Short của mình về một cái chủ đề nào đó, ví dụ như chủ đề về nuôi chó, chủ đề về chăm sóc chó, chủ đề về huấn luyện chó chẳng hạn, thì ChatGPT nó sẽ tạo nội dung xuyên suốt cho chúng ta, và chúng ta chỉ cần copy nội dung đó thả vào đây và cho nó làm cái bước tiếp theo là chúng ta đã có một sản phẩm hoàn chỉnh. Nếu các bạn hứng thú với cái nền tảng này thì có thể liên hệ với mình nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.